Nhặt châu sai chân cao ơi. Bắt đây, nào. Mày ơi, con lô lá. Xem. Xem, ôi mua tôi. To đấy, liền. Rồi mà là đánh chance bỏ chiến đây. Còn bao chỗ sai cả sao ơi, không mua. Không. Tạm ná. Hấp. Xem. Ôi. Ê, cầm lưng á, cái thoáng. Chạy. Chạy nó cái thoáng em bọc cho mấy gì. Chạy đi. Phóng lưng mấy gì. Mày chạy đi cho con lưng cái này thường xuyên chạy mà. Ôm kia. Đi bao kia, nó ngồi. Đi đá cho lớn tay hả? Đi vào đúng rồi, có chốt đấy. Wow.